Đi đâu mà lâu thế nhở? Con lại ngồi đây chơi nhé, để ba mẹ dẫn cái này lại nè. Ngồi đây chơi nhá. Đi ra. Cẩn thận nhá. Ô, anh Chích về rồi kìa. Đi đâu về con? Đi đâu mà lâu thế? Hả? Đi về nhà nào. Đi về nhà không? Ồ, anh về rồi đây này. Đi về nhà nào. Ra đây bác hỏi nè. Đây. Không có đi đâu mà lâu thế? Hả?
Rồi sao con có tiền trả? Hả? Con lấy tiền đâu mà con trả? Bác tới đó. Bác tới à? Bắt xe đi luôn đó hả? Ôi trời ơi. Nhưng mà nhớ nhá, lần sau có chuyện gì xe có hư thì gọi ba nhá, chạy về tìm ba sửa cho nhá. Đi như thế nhiều khi nguy hiểm lắm nhá. Thế là chạy về thấy ba đang chăm em mà không kêu à? Hả? Thôi đi vô ba rửa tay rửa chân, ba là lấy gì ăn cho má nhá.
lại nhá. Làm cho hai ly cho hai nhanh nhá. Đâu anh? Thay đồ rồi à? Đẹp trai nha. Quen đây, quen. Này, mở đâu? Muốn đi không? Ồ, thì cũng nhanh ấy. Để tủ lạnh mà. Ồ, em hết rồi à?